Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách download game AOE Definitive Edition. Đầu tiên các bạn vào Store. Khi các bạn vào Store, các bạn sẽ thấy ngay game này đang rất là nổi bật ở trên Store của Microsoft hiện tại. Bạn click vào game. Các bạn có thể thấy game đang có giá là 19 đô, 19.9 đô, tức là 20 đô. Vì hiện tại mình đang để location là ở Mỹ. Nếu như mà chúng ta chuyển sang location là ở Việt Nam thì chúng ta chỉ phải mua game này với giá 5 đô mà thôi. Mình sẽ chuyển location sang Việt Nam. Các bạn vào Time and Language, chọn vào Region and Language. Đây mình đang để là United States. Các bạn sẽ kéo xuống dưới cùng và chọn vào Việt Nam. Sau đó các bạn tắt cửa sổ này đi. Vào Store sẽ hỏi các bạn là có refresh lại không, thì các bạn refresh lại Store. Và khi các bạn đã refresh lại thì Store đã có tiếng Việt rồi. Các bạn kéo xuống mục Popular đây, các bạn sẽ thấy là có game AOE of Empire. Hoặc là các bạn có thể search bằng cái tên game này cũng được. Và các bạn có thể thấy đây là giá của game đã chỉ còn là 114.000, 115.000, tức là tương đương với khoảng 5 đô. Rẻ bằng 1/4 so với giá mua ở Mỹ. Giá rất là hợp lý. Các bạn click vào buy. Và các bạn đăng nhập bằng cái tài khoản Microsoft của mình vào. Mật khẩu. Các bạn kích next. Ở đây sẽ yêu cầu chúng ta tạo một cái thao tác để thanh toán. Thì các bạn đơn giản nhất là các bạn nên thanh toán bằng thẻ Visa. Get started. Đây, các bạn chọn credit card hoặc là debit card, tức là dùng thẻ Visa hoặc là thẻ Master. Các bạn nhập thông tin của thẻ Visa và thẻ Master vào đây. Sau khi các bạn cài đặt xong thẻ thì các bạn chọn mua. Các bạn sẽ ra phần để cài đặt game. Thì game dung lượng của game nó lên đến 17,2 GB. Các bạn có thể chọn ổ để lưu game. Ví dụ ở đây mình sẽ lưu vào ổ F chẳng hạn. Mình chọn cài đặt. Sau đây chúng ta chờ để cho máy download game về. Vì host của Microsoft rất là mạnh cho nên là tốc độ download rất là cao. Có thể lên đến khoảng 7-8 MB trên 1 giây. Cho nên là 17 GB các bạn download cũng khá là nhanh. Sau khi download xong, các bạn có thể thấy ở đây các bạn có thể chơi ngay từ bật game ngay từ đây. Hoặc các bạn vào Start. Và chúng ta đã có bản game mới ở đây. Chúng ta có chọn vào để chơi game. Như vậy là mình đã hướng dẫn các bạn download cái game này xong. Mình sẽ làm thêm những video khác để hướng dẫn về cách chơi của game này.